Những pha cứu thua mà bạn đang chứng kiến chẳng phải là những pha cứu thua để đời của Courtois tại đấu trường C1, không phải là những pha cứu thua để đời của Alisson, cũng chả phải là những pha tấu hài thi thoảng của Onana. Đó chỉ là những pha cứu thua thường ngày của Nick Pope khi mà anh còn chơi cho Burnley. Dẹo dã, vụng về, đó là những từ ngữ đúng nhất dành cho Burnley thời điểm 2019-2021, nhưng đó không thể là những từ ngữ được dùng dành cho Nick Pope. Anh phản xạ hay, anh có thân người cao dài, anh gánh đội nhiều đến mức nhiều khi tôi nhìn, tôi cứ cảm giác như anh sắp gãy cả lưng mất rồi. Giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2021 là cái giai đoạn mà mọi người vui đít mình ở trong nhà. Ai ai cũng xem TV và xem bóng đá là một hình thức tuyệt vời để có thể giết thời gian rảnh. Tôi cũng vậy, tôi cũng rảnh hơn. Bắt đầu có thói quen xem hết tất cả các trận bóng đá của các đội bóng tên tuổi lớn nhất. Nhưng rồi, nó cũng sẽ đến lúc chán. Trong suốt một năm ròng, tôi cũng chỉ biết bật lên, xem đi xem lại mấy đội bóng tiêu biểu ở trên ngoại hạng Anh, giống như là Chelsea, Manchester United, Manchester City thắng hết trận này qua trận khác. Vào thời điểm đó, tôi lại muốn tìm một cầu thủ nó mới lạ hơn, ít được nhắc đến bởi truyền thông hơn, bởi vì nó giống như hũ thịt kho mà bạn khen mẹ bạn nấu vậy. Thi thoảng bạn ăn thì bạn thấy ngon, nhưng mà bạn ăn nhiều quá thì nó ngấy đến mức chán chường. Bạn muốn mẹ nấu một món ăn mới, muốn một bát nước chấm mới, muốn phở ăn thay cơm, muốn xì dầu thay nước mắm, muốn vịt thay thịt gà, chỉ để biến cái vị giác của bạn được đa dạng hóa, được bùng lổ. Và đối với tôi, con vịt đó chính là Nick Pope thời ở Burnley. Vào thời điểm 2020 đến năm 2022, hết ngày này qua ngày khác, Burnley liên tục thủng lưới, ngày này qua ngày khác, mỗi trận đấu nó đều như vậy. Cảm giác như là đội bóng này còn không nhớ được lần cuối mà họ thắng một trận đấu tại ngoại hạng Anh là như thế nào. Cứ mỗi ngày, bằng một cách nào đó họ cứ liên tục thua 1 đến 3 bàn. Họ liên tục tử thủ trước các đối thủ, kể cả là họ ngang cơ hay là dưới cơ đối với các đội bóng đó. Mà họ tử thủ thế đéo nào mà bóng nó vẫn lọt được qua khe của hậu vệ để rồi đến với cả tay của thủ môn. Tuy nhiên, đằng sau những màn trình diễn thiếu sức sống đó vẫn còn có một Nick Pope đầy sự chắc chắn, không bao giờ nản chí, là một nhân tố quan trọng không thể thiếu của Burnley. Dù Burnley có thua hay chăng nữa, tôi vẫn phải há hốc mồm trước những pha bay người và phản xạ không thể tin nổi của thủ thành đến từ nước Anh. Độ uy tín trong khung thành của anh dần dần in đậm vào trong tâm trí của tôi, và tôi đã trở thành một người ủng hộ cho Nick Pope lúc nào không hay. Có thời điểm, anh thậm chí còn suýt chút nữa đạt được danh hiệu găng tay vàng đến tận 2 lần. Và nhớ rằng, giai đoạn này mà anh đá, các đối thủ của anh chính là Alisson của Liverpool và Ederson của Man City, những cầu thủ đẳng cấp ở các đội bóng đẳng cấp. Còn Pope, anh chỉ được bắt tại Burnley, một đội bóng không tham vọng, không ngôi sao, chỉ là những cầu thủ đi đá bóng với hy vọng và phép màu dành cho chiến thắng. Mà họ không biết rằng phép màu và hy vọng đó đứng ở ngay phía sau lưng của họ mỗi ngày. Thế Nick Pope là ai mà tôi tâng bốc kinh thế? Nick Pope có tên thật là Nicholas David Pope, sinh vào ngày 19 tháng 4 năm 1992 tại Soham, Cambridgeshire. Ở giai đoạn đầu, anh là một cậu bé nhỏ tuổi có khởi đầu khiêm tốn tại Ipswich Town dưới vai trò là một cậu bé bán vé. Tuy nhiên, giai đoạn mà anh được ăn tập tại Ipswich không phải là một quãng thời gian đẹp. Trước khi lên 16 tuổi, anh bị loại khỏi học viện của Ipswich, và khoảng thời gian đó, Nick Pope miêu tả là quãng thời gian khó khăn nhất của cuộc đời anh. Trong quãng thời gian đó, Nick Pope chuyển sang nghề nhặt ve chai và giao sữa. Thay vì phải dậy lúc 4 giờ sáng để chơi bóng, anh bây giờ đi thu nhập các chai lọ, sau đó tiếp tục tìm kiếm cơ hội của mình ở các câu lạc bộ hạng dưới. Đến năm 16 tuổi, anh rời đi và gia nhập đội bóng hạng 9 của nước Anh thời điểm đó, đó là Bury Town. Ở đây, anh có những cơ hội ra sân cho đội 1 ở tuổi 16 và được huấn luyện viên trưởng của Bury Town nhận xét là một trong những tài năng sáng giá nhất của đội bóng. Nhờ sự xuất sắc của mình ở các cấp độ dưới, Nick Pope có cơ hội được bắt chính cho cấp độ bóng đá đại học tại Anh. Dù không phải là đội tuyển quốc gia, nhưng để được đại diện cho bóng đá cấp độ đại học của Anh, ắt hẳn cũng là một điều mà các cậu thanh niên có thể tự hào. Vào 24 tháng 5 năm 2011, Nick Pope đã được Charlton Athletic phát hiện và mang về câu lạc bộ. Ở đây, Nick Pope thể hiện xuất sắc. Anh hoàn thành rất tốt việc làm ấm ghế dự bị trong 2 năm cho đến khi anh được ra sân lần đầu tiên vào ngày mùng 4 tháng 5 năm 2013 dưới vai trò thay thế cho thủ môn David Button khi anh bị chấn thương. Có thể nói, Pope không thực sự nắm bắt được cơ hội của mình tại giải hạng 3 khi mà suốt 2 năm, thứ duy nhất mà Pope có thể đạt được tại Charlton Athletic là tấm bằng đại học về khoa học thể thao tại Đại học Roehampton. Tuy nhiên, Nick Pope vẫn tiếp tục ký hợp đồng với Charlton vào tháng 9 năm 2013. Anh tin rằng Charlton là nơi thích hợp nhất để anh có thể phát triển lâu dài,
điều mà bất cứ một cầu thủ trẻ nào cũng mong muốn. Vì lo sợ Pope giai đoạn này sẽ giống như mấy cậu sinh viên, lý thuyết thì giỏi nhưng thực hành thì không tới, câu lạc bộ Charlton quyết định đưa Nick Pope đi chu du khắp các giải hạng dưới của hệ thống bóng đá Anh trước khi giá trị chuyển nhượng của anh có thể xuống đáy. Vào tháng 8 năm 2011, Pope được cho mượn tại Harrowborough trong đúng một tháng tại giải hạng 7. Sau đó, anh quay về Charlton, ngồi ấm đít được 3 tháng thì gia nhập giải hạng 6 để đại diện cho câu lạc bộ Welling United trong vòng 28 ngày. Anh tiếp tục quay về Charlton được 2 năm, chủ yếu vẫn là lau ghế. Và rồi, anh lại chu du một tháng đến Aldershot Town. Hết một tháng đó, anh được cho mượn hẳn 2 trận. Vâng, 2 trận, bạn không nghe nhầm đâu, tại giải hạng 4 để anh có thể bắt cho York City. Tuy nhiên 2 trận này khá là ấn tượng nên York City đã thuyết phục Charlton cho mượn Pope hết mùa 2013-2014, nơi anh đã giữ sạch lưới 16 trong 24 trận bắt chính. Vào tháng 1 năm 2015, Pope bắt cho Bury FC tiếp tục dưới dạng cho mượn và bắt chính tại đây 22 trận, giúp cho Bury FC đạt được giải hạng 3 chung cuộc và có cơ hội được chơi tại giải hạng 4 của nước Anh. Việc được các câu lạc bộ tung hứng đem đi cho mượn liên tục giúp cho Pope giữ được cái đầu lạnh, giúp cho anh trở thành một bức tường vững chãi hơn so với cả thời điểm mà anh gia nhập Charlton. Giá trị của anh tăng như tên lửa, từ 100.000 bảng Anh vào năm 2014 lên tới 3 tỷ đồng vào năm 2015, tức là tương đương với 100.000 bảng Anh. Sức tăng của giá trị này cũng giống như đồng lương của anh em chúng tôi xây kênh Lâm Phao vậy. Giá như hồi đó Charlton có mã WeScan để xin donate như kênh Lâm Phao thì Nick Pope có thể đã được bắt chính nhiều hơn tại câu lạc bộ. Giá như anh em góp 1 đồng cho Lâm Phao thì bọn mình có thể bớt được 1 đồng học phí. Giá như anh em donate 1 đồng thì chúng mình có thể mua cà phê muối ở ngoài chứ không phải tự pha cà phê gói. Giá như tôi câm con mẹ mồm nghe ngượng vào lờ. Mà anh em có thể donate kèm thêm mấy thông điệp hoặc là content để chúng tôi lên viết cho anh em vào cuối tuần nhé. Dẫu vậy, màn thể hiện chắc chắn của Nick Pope trong suốt giai đoạn mà anh được cho mượn đã được Burnley phát hiện. Và vào thời điểm cần tăng cường lực lượng khi Burnley vừa được gia nhập Premier League vào năm 2016, Burnley nhìn Pope như một viên kim cương tiềm năng. Chính vì vậy mà anh được đem về Burnley với giá 1.300.000 bảng Anh. Con số này cao hơn gấp 5 lần giá trị thị trường của anh. Và đây chính là lúc mà Nick Pope thực sự có cơ hội được tỏa sáng. Pope ra sân lần đầu cho Burnley ở trận đấu giữa Burnley và Accrington Stanley tại cúp EFL, hay bây giờ chúng ta gọi nó là cúp Carabao. Và trận đó thì Burnley thua 1-0 sau một pha hàng thủ của Burnley chơi không khác gì bán độ, còn hàng công thì như bị ma thông vào đít. Ở trận đấu này, Pope chơi cũng không đến nỗi tệ và có được một pha cứu thua cận tay để giúp Burnley không thua 0-2. Pope tiếp tục được ra sân ở các giải đấu cúp nhỏ lẻ và trận đấu đầu tiên mà anh giữ sạch lưới xảy ra vào tháng 1 năm 2017, nghĩa là sau 2 tháng kể từ khi anh gia nhập đội bóng. Tuy nhiên, Burnley không tiến xa được sau những vòng đấu này và Nick Pope tiếp tục ngồi chơi xơi nước cùng với cả huấn luyện viên. Cơ hội thực sự đến với anh vào tháng 9 năm 2017 khi mà Tom Heaton, thủ môn chính của Burnley lúc bấy giờ và là cầu thủ đang nhận 2.340.000 bảng Anh mỗi năm tại MU, bị chấn thương. Rất may mắn cho anh trai sinh năm 1992 này khi mà anh bắt rất bay trong giai đoạn mà anh làm kẻ thế thân. Với những pha cứu thua lăn xả và sự tập trung cao độ, Nick Pope dần dần chiếm được lấy niềm tin của huấn luyện viên Sean Dyche. Sau một năm 2017-2018 đầy thành công về mặt chuyên môn của mình, anh chính thức được triệu tập lên tuyển Anh vào ngày 15 tháng 3 năm 2018. Và chính điều này đã giúp anh được điền tên vào danh sách những cầu thủ được triệu tập tham gia World Cup năm 2018 cùng với cả đội tuyển Anh. Tuy không được ra sân trận đấu nào, nhưng đây ắt hẳn là một sự động viên vô cùng to lớn dành cho Nick Pope. Vấn đề là ở mùa giải 2018-2019 thì Nick Pope chấn thương ngay trước mùa giải. Lúc này, Joe Hart được mang về để làm kẻ thế thân và Pope chỉ bắt chính một trận tại cúp FA. Và năm này thì Burnley suýt chút nữa xuống hạng khi mà họ xếp thứ 15. Và sau cái năm thành công ấy, Burnley đột nhiên có một mùa giải 2019-2020 rực cháy với sự quay lại của thủ thành Nick Pope. Giai đoạn từ 2019 đến năm 2022 có thể được coi là giai đoạn thành công nhất của Nick Pope trên phương diện chuyên môn. Và đây cũng là mùa giải đầu tiên mà bản thân tôi, người viết và người đọc kịch bản theo dõi Nick Pope nhiều nhất. Mùa giải 2019-2020, Tom Heaton chính thức chuyển sang Aston Villa, tạo cơ hội cho Nick Pope vươn mình trở thành thủ môn số 1 của đội bóng. Ở mùa giải này, Pope bắt không sót một trận nào tại giải Ngoại hạng Anh và có thể nói trận nào anh bắt cũng hay. Anh liên tục có những pha cứu thua xuất thần dành cho Burnley, tạo tiền đề cho những trận thắng đầy bất ngờ của họ.
trong trận gặp Chelsea. Dù Burnley thua 2-4 nhưng màn trình diễn của Nick Pope vẫn được đánh giá cao. Trong trận gặp Manchester United, Pope đã có một ngày thi đấu vô cùng chắc chắn, cản phá thành công rất nhiều cú sút nguy hiểm. Anh thể hiện khả năng đọc tình huống tốt và phản xạ nhanh nhạy, giúp cho Burnley giành chiến thắng 2-0 ngay tại Old Trafford. Còn ở trận gặp Bournemouth, Pope đã có một pha cứu thua kép xuất sắc, cản phá liên tiếp 2 cú sút của Callum Wilson và Harry Wilson. Pha bóng này đã giúp cho Burnley giữ vững tỷ số 3-0 và giành chiến thắng chung cuộc. Đến cuối mùa giải năm đó, anh cạnh tranh chiếc găng tay vàng với Ederson của Man City. Tuy nhiên, ở trận đấu cuối cùng của Burnley, họ gặp Brighton, một đội bóng ngang cơ với họ ở thời điểm đó. Còn Man City, họ chỉ gặp một đội bóng yếu đuối có tên Norwich City. Ở phút thứ 20, Burnley đã phải chịu một cú phạt góc. Cứ tưởng như mọi thứ đã được giải nguy khi mà Yves Bissouma chuyền bóng hỏng, giúp cho Burnley đoạt lại được bóng. Nhưng trong một khoảnh khắc bất ngờ và ngơ ngác của Chris Wood, anh sút ngay quả bóng vào chân của chính cầu thủ vừa làm mất nó. Và không mất nhiều suy nghĩ, Yves Bissouma của Brighton ngay lập tức tung ra một cú nã đại bác mạnh như búa bổ, ghi bàn thắng, chấm dứt giấc mơ danh hiệu cá nhân đầu tiên của Nick Pope tại giải Ngoại hạng Anh và bất cứ giải đấu nào mà anh từng thi đấu. Tưởng tượng, bạn là một cầu thủ nhỏ, không có quá nhiều thành công, và trong khoảnh khắc bạn cứ ngỡ như bạn sẽ giành chiến thắng, bạn sẽ đạt được một điều gì đó, thì đoàng cái, một thứ mà bạn không thể làm gì khác xảy ra mà xem. Tuyệt vọng. Đó sẽ là những từ ngữ mà tôi sử dụng nếu mà tôi là Nick Pope. Trận đấu đó, Nick Pope cùng Burnley thua 2-1. Không còn gì để nói. Anh tuột mất danh hiệu của mình vào tay của Ederson với một tập thể quá đỗi mạnh mẽ. Còn Nick Pope, anh chỉ biết đứng nhìn cái cách mà thành công ở trước mắt của mình nó trôi đi. Tuy nhiên, với sự xuất sắc của mình, Pope vẫn được lọt vào danh sách đội hình tiêu biểu của năm 2019, năm 2020 và là cầu thủ của năm của Burnley. Một sự công nhận xứng đáng dành cho thủ thành cao 2 mét này. Ở cương vị người xem và là người cổ vũ cho Nick Pope, đó có thể coi là một trong những khoảnh khắc mà tôi thấy cay đắng thay cho thủ thành đến từ Southampton. Có lẽ cái việc không đạt được gì nó đã quá quen với cầu thủ người Anh. Nhưng đối với tôi, khi nhìn vào sự nghiệt ngã của bóng đá, nó là một nỗi thất vọng. Rằng chẳng nhẽ một cầu thủ hay như thế lại không đạt được gì cho sự nghiệp của mình. Lúc đó, tôi rất mong chờ Nick Pope có thể đạt được thành công và giữ được cái phong độ đó cho đến khi có người xúc anh ra khỏi Burnley, chỉ để thấy anh có thể đạt được tới đỉnh cao. Sau mùa giải này, tôi chính thức cổ vũ cho thủ thành người Anh có thể đạt được những thành công và hy vọng anh có thể thoát khỏi Burnley và gia nhập những tập thể xứng đáng hơn với tài năng của anh. Tuy nhiên, sau 2 năm, chẳng có gì xảy ra cả. Pope vẫn ở Burnley và tiếp tục gánh còng lưng một tập thể chỉ biết cố gắng trụ hạng. Để nói cho bạn biết, trong suốt 2 năm đó, Burnley chỉ tiêu có 40 triệu bảng Anh để có thể nâng cấp cho đội bóng của mình. Và điều gì đến cũng phải đến. Nick Pope vẫn trình diễn xuất sắc, nhưng mà xuất sắc đến mấy thì đội bóng của anh vẫn thua. Mùa giải 2020-2021, Burnley gặp nhiều khó khăn hơn, nhưng Nick Pope vẫn chứng tỏ anh là một trong những thủ môn hàng đầu của giải đấu, là điểm tựa vững chắc cho đội bóng của mình. Có những trận đấu mà nếu không có Nick Pope, họ đáng lẽ đã phải thua rồi. Burnley tử thủ mọi trận đấu. Người ta nói Burnley nổi tiếng nhờ lối đá đổ bê tông, nhưng mà bê tông năm này kém chất lượng, thiếu xi măng, nó cứ rời rạc như tổ mối, nó chả có tí gắn kết nào cả. Cứ xem highlight của Burnley thời điểm này, bạn sẽ thấy 2 điều. Một là Nick Pope cứu thua, 2 là Nick Pope bị ghi bàn. Còn là trận gặp Arsenal, Pope đã có nhiều pha cứu thua quan trọng, giúp Burnley giành chiến thắng 1-0 ngay tại Emirates. Và ở trận cầu để đời của anh khi anh gặp Liverpool, Pope đã có một màn trình diễn không tưởng, cản phá mọi cú sút của bộ ba tấn công gồm Mohamed Salah, Sadio Mane và Roberto Firmino, giúp Burnley tạo nên cơn địa chấn tại Anfield. Anh đã thực sự trở thành một bức tường không thể xuyên thủng, khiến cho các chân sút của Liverpool phải nản lòng. Tuy nhiên, Burnley chỉ xếp thứ 17. Ở mùa giải năm đó, Burnley chỉ biết thua và hòa khi họ thắng được có 10 trận trong tổng 38 trận. Ở mùa giải 2021-2022, mùa này là cái mùa mà điều gì đến cũng phải đến. Mùa Burnley rệu rã với chỉ một thủ môn thì không thể làm được gì khác. Hàng thủ Burnley sa sút nghiêm trọng tại mùa này, khiến cho Nick Pope phải gánh chịu một áp lực khủng khiếp. Dù anh đã nỗ lực hết mình, nhưng đội bóng của anh vẫn không thể nào tránh được khỏi việc xuống hạng. Có những trận mà tôi xem, anh cứ cứu thua liên tục, mà Burnley vẫn thua, xem cực kỳ cáu. Tôi không nhớ rõ nó là trận nào, nhưng mà có một trận nào đấy mà Burnley thua 1-0, mà Nick Pope cứu gãy cả sườn ra mà Burnley không thắng, xem lúc đó rất là bực. Trong giai đoạn này, Nick Pope tiếp tục được gọi lên tuyển quốc gia. Vào tháng 3 năm 2021, sau khi anh đánh bại Albania 2-0,
Pope trở thành thủ môn đầu tiên giữ sạch lưới cả 6 lần ra sân đầu tiên cho đội tuyển quốc gia. Pope đã được chọn vào đội hình tuyển Anh tham dự FIFA World Cup năm 2022, nhưng anh chỉ đóng vai trò là một cầu thủ dự bị. Năm này thì tôi bắt đầu thấy nhiều người tranh cãi về việc Pope nên được bắt chính thay cho Pickford. Điều này như một lời ngầm khẳng định rằng Nick Pope đã chính thức được bước chân ra ánh sáng. Sau giai đoạn đó, tôi chắc chắn rằng Nick Pope không thể nào bị lãng quên được nữa. Một cầu thủ chất lượng với cái giá rẻ không tưởng phải xuống hạng thì đó đúng là một trò đùa của năm. Và Newcastle ngay lập tức nhảy vào và xúc ngay con hàng ngon, bổ, rẻ này. Và ở một tập thể mạnh mẽ hơn, nhiều tham vọng hơn vào thời điểm đó, Nick Pope nhiễm tỏa sáng với những năng lực của mình. Có lẽ giai đoạn này, mọi người đã bắt đầu để ý hơn đến Nick Pope và anh được để ý đúng với năng lực của mình. Nick Pope gia nhập Newcastle United vào mùa hè năm 2022 và ngay lập tức tạo ra tác động lớn, trở thành nhân tố chủ chốt trong hành trình hồi sinh của Trích Chòe dưới thời của huấn luyện viên Eddie Howe. Mùa giải 2022-2023 đánh dấu sự hòa nhập thành công rực rỡ của Pope, góp phần quan trọng giúp Newcastle giành được vé dự Champions League sau hơn 2 thập kỷ. Giai đoạn khởi đầu mùa giải chứng kiến Pope thể hiện phong độ ấn tượng cùng với chuỗi trận giữ sạch lưới kỷ lục, tạo dựng sự chắc chắn cho hàng phòng ngự. Dù Newcastle hòa Man City 3-3, Pope vẫn được đánh giá cao nhờ những pha cứu thua xuất sắc. Đặc biệt là trong hiệp 2, khi mà Man City gia tăng sức ép, dù anh thất bại 1-2 trước Liverpool, Pope cũng đã có nhiều pha cứu thua đẳng cấp, ngăn cản những chân sút hàng đầu của đối phương ghi bàn. Giai đoạn giữa mùa giải chứng kiến Pope tiếp tục thi đấu ổn định, giúp Newcastle giữ sạch lưới trong trận thắng 1-0 trước Chelsea và giành một điểm quý giá trên sân khách trước Arsenal. Mặc dù Pope bỏ lỡ trận chung kết League Cup vì án treo giò, ảnh hưởng đến sự tự tin của hàng thủ, nhưng anh đã trở lại mạnh mẽ ở giai đoạn cuối mùa giải, đóng góp quan trọng vào chiến thắng 6-1 trước Tottenham và 4-1 trước Brighton, giúp Newcastle giành vé dự Champions League. Kết thúc mùa giải 2022-2023, Pope có 14 trận giữ sạch lưới tại Premier League, chỉ kém David De Gea trong cuộc đua găng tay vàng. Ở mùa giải 2023-2024 sau đó, Pope tiếp tục là trụ cột của Newcastle, thể hiện phong độ cao tại Premier League, đặc biệt là trong chiến thắng 1-0 trước Manchester City và có những trải nghiệm quý giá tại Champions League với những màn trình diễn ấn tượng, trong đó có trận hòa không đều trước AC Milan. Tiếc thay, chấn thương vai nghiêm trọng vào tháng 12 năm 2023 đã khiến anh phải nghỉ thi đấu dài hạn, bỏ lỡ phần lớn mùa giải năm đó. Ở thời điểm hiện tại, Pope bắt không còn hay như trước, chưa kể đến việc Nick Pope bị hạn chế về mặt chơi chân, nhưng số điểm và những màn thể hiện của anh vẫn là một thứ đáng chú ý đối với tôi. Vì như tôi đã nói, tôi vẫn chờ Nick Pope sẽ đạt được một thành tựu đáng kể gì đó trong sự nghiệp của anh ấy. Đối với những bạn nào đã chơi FIFA hay là FC Online, chắc là ai cũng sẽ biết con hàng Nick Pope Live cộng 8. Nỗi khiếp sợ của những người chơi nào gặp phải và là sự tín nhiệm của bất kỳ những ai đang sở hữu. Nhưng ở ngoài đời, Nick Pope không được đá chung với những Ronaldo béo hay là gầy, những thần thánh cứ sút là cong như trái chuối. Anh cũng chẳng được đứng đằng sau những Maldini hay là Nesta. Những cầu thủ mà anh cần phải bọc lót cho chả phải là những huyền thoại, mà cũng chẳng phải là các cầu thủ đẳng cấp thế giới. Nhưng mà tôi vẫn thích Nick Pope chỉ bởi vì đây là điển hình cho những cầu thủ không biết bỏ cuộc, là tấm gương cho sự nỗ lực không ngừng nghỉ. Ở cái tuổi 32, Nick Pope mới được ghi nhận. Và biết đâu, một ngày không xa, Nick Pope lại có được sự nghiệp như Van der Sar thì sao? Tôi thậm chí còn hay có liên tưởng rằng Nick Pope không khác gì Courtois đến từ nước Anh. Và tôi hy vọng Nick Pope thực sự sẽ có được thành công, kể cả anh đã không còn ở độ tuổi trẻ trung nhất của đời cầu thủ nữa rồi. Và tôi sẽ tiếp tục theo dõi Nick Pope cho đến khi anh giải nghệ. Và hy vọng một ngày không xa, kể cả ở câu lạc bộ hay là cấp độ của đội tuyển quốc gia, anh sẽ đạt được một thứ gì đó mà khi anh nhìn lại, anh sẽ nói tao đã làm được điều đó. Và đó là tất cả những gì mà tôi biết về Nick Pope. Like và subscribe đi ạ.